Nỗi lo về trí tuệ nhân tạo suốt thời gian qua phần lớn đều xoay quanh những điều dễ nhìn thấy trên mặt báo. Chúng ta bàn về chatbot, bàn về những công việc văn phòng nào sẽ bốc hơi và bàn về những tấm ảnh giả mạo phát tán trên mạng xã hội. Nhưng rất có thể, đám đông đang dán mắt vào sai tầng của sự nguy hiểm. Ranh giới đáng sợ thật sự chưa bao giờ nằm ở một cỗ máy biết nói câu từ giống hệt con người. Nó nằm ở khoảnh khắc trí khôn nhân tạo bắt đầu nhúng tay vào việc thiết kế và viết lại chính công thức của sự sống. Những con chatbot và các cỗ máy tạo văn bản thực ra chỉ là một bài khởi động. Ngôn ngữ của con người, dù có bay bổng và phức tạp đến mấy, thì dưới lăng kính của máy móc, nó cũng chỉ là một hệ thống ký hiệu có giới hạn. AI đã học được cách đọc và viết ngôn ngữ đó một cách điêu luyện. Nhưng thế giới này còn một thứ ngôn ngữ vĩ đại hơn. Sự sống cũng là một hệ thống code, được viết bằng các cặp bazơ trong phân tử ADN. Và bây giờ, trí tuệ nhân tạo không còn chỉ mô phỏng cách giao tiếp, nó đang bắt đầu đọc hiểu và trực tiếp tham gia vào synthetic biology, sinh học tổng hợp. Sự chuyển pha này khốc liệt ở chỗ, máy móc không chỉ dừng lại ở việc truy xuất thông tin, nó chuyển sang địa hạt của thiết kế. Lần đầu tiên, một hệ thống phi sinh học có đủ năng lực để vẽ ra cấu trúc của những loại protein chưa từng tồn tại trên trái đất. Dự đoán cách tế bào sẽ phản ứng và tìm ra những đường đi ngắn nhất để lai tạo cấu trúc sin. Những cỗ máy đó không còn cầm bút để viết một đoạn code lập trình tẻ nhạt, nó đang vươn tay cầm lấy con dao mổ để định hình lại vật liệu gốc. Khi đó, một câu hỏi khổng lồ về mặt chủ quyền được đặt ra. Giới hạn này không còn là chuyện công nghệ làm được hay không làm được, bởi vì với đủ thời gian chắc chắn nó làm được. Đây là một bài kiểm tra sinh tử đối với human sovereignty, chủ quyền của loài người trước sinh lộ tự nhiên. Khi sinh học bị tước vỏ bọc nhiệm màu và chỉ còn được xem như một đoạn phần mềm hoàn toàn có thể quăng ra nhào nặn lại, vá lỗi, nâng cấp, chúng ta bắt đầu đánh mất một thứ vô hình trong cách nhìn nhận chính mình. Chúng ta có nguy cơ coi thể xác và sự sống không còn là một thực thể đáng để kính sợ, mà chỉ là nền tảng vật liệu thô ráp đang chờ đợi thuật toán ban cho một phiên bản cập nhật hoàn hảo hơn. Lằn ranh này nguy hiểm gấp trăm lần chatbot bởi một lý do cực kỳ trần trụi. Khi bạn viết sai một ứng dụng, bạn có thể gửi bản vá lỗi. Khi một hệ thống AI nói hớ, bạn có thể lập tức tắt máy chủ để rút nguồn điện. Nhưng khi bạn thả tự do một thiết kế sinh học mới, một cấu trúc gene đã qua tay AI chỉnh sửa vào trong thiên nhiên, không có phím undo nào tồn tại. Sự sống không có tính năng quay lui thời gian. Bạn không thể thu hồi một mảnh vật liệu sinh học đã bắt cặp và chìm sâu vào chuỗi sinh thái. Việc trao cho năng lực lõi của AI quyền được cọ sát với gene editing cũng giống như việc đưa cho một sinh viên đại học bản thiết kế của lò phản ứng hạt nhân chỉ vì cậu ta tính toán rất giỏi. Sự thông minh siêu việt của các thuật toán chưa bao giờ tự động cân bằng với sự minh triết của giới hạn đạo lý. Cuộc chơi này ép chúng ta đến một bước ngoặt bắt buộc của nhận thức. Những tỷ phú công nghệ thung lũng Silicon và những khối óc lãnh đạo tại các căn phòng thí nghiệm biotech thường xuyên bị say sưa với bài toán năng lực. Họ mang một ảo tưởng rằng hễ cứ phát minh được thì tương lai sẽ tự động sắp xếp nốt phần tươi sáng. Nhưng với tư cách là những cư dân bình thường của hành tinh này, chúng ta phải học cách nhìn công nghệ bằng một thái độ khác. Khung xét xử cho thập kỷ tới không thể chỉ dừng lại ở câu hỏi ngây ngô: máy có làm được chuyện này không? Khung xét xử phải là: ai là người được nắm cái uy quyền kinh khủng đó? Họ sửa đổi mã nguồn sự sống để phục vụ cho túi tiền của ai? Và quan trọng nhất, cánh cửa tiến hóa nào, một khi đã bị công nghệ tông sập, sẽ vĩnh viễn không thể kéo lại theo cách tự nhiên được nữa. Một nền văn minh không thật sự bước qua ngưỡng nguy hiểm vào ngày những con chatbot trở nên trôi chảy. Nó bước qua ngưỡng đó vào ngày nó bắt đầu xem sự sống như thứ có thể bị viết lại, chỉ vì cuối cùng nó đã có đủ công cụ để làm. Nếu con người còn muốn giữ chủ quyền trước tương lai của chính mình, họ phải học lại một phẩm chất cũ kỹ mà thời công nghệ vô cùng căm ghét, đó là sự kính sợ có đầu óc trước những vùng cấm mà mình đã đủ sức đụng vào, nhưng vĩnh viễn chưa đủ minh triết để thống trị. Nếu hợp gu với kiểu mổ xẻ những lằn ranh xương sẩu như thế này, hãy subscribe The Human Threshold nha. Free mà. Với lại mình còn đào tiếp. Hẹn gặp lại bạn ở những câu chuyện sau.